Hello mọi người, mình là Nguyễn Thế Tính, kỹ sư Mastercam, đại diện Mastercam tại Việt Nam. Thì hôm nay cũng trong cái phần Dynamic Motion lập trình gia công tốc độ cao, mình sẽ giới thiệu cho mọi người cách xuất chương trình nhiều group offset, tức là lập trình gia công chạy cả G54, G55, G56, G57. Đấy. Thì ở đây mọi người thấy là trong cái phần trước thì tôi đã lập trình cái G54 đây rồi. Đây, G54. Đấy. Đây là G54 đúng không ạ? Đấy. Hôm nay tôi sẽ lập trình tiếp cái G55. 55 đúng không ạ? G55. Đấy. Thì đây là G55, mọi người thấy là cái G55 của mình như đây, cái góc bộ độ nằm cái phôi bên này, đúng không? Chi tiết bên này. Còn G54 là nó nằm bên chi tiết bên này, đúng không ạ? Thì cái điểm khác biệt cái quan trọng mọi người cần để ý đó là mọi người cần tạo ở bờ lên này, mọi người cần tạo hai cái bề mặt, hai cái cao độ. Là góc tọa độ đầu tiên đó chính là bề mặt G54, và tôi đặt cái giá trị offset ở đây là 0. Tiếp theo là cái góc tọa độ G55 ở bên này, đúng không ạ? Tạo mặt bên này thì tôi đặt cái giá trị offset nó là 1. Thì mọi người để ý nhé, thì theo quy luật ấy, thì giá trị gộp offset này. Đấy. Thì nếu là 0 thì nó xuất ra G54. Đấy. 1 thì nó xuất ra G55, và tương tự là 2 thì ra G56, 3 ra G57, đúng không ạ? Đấy. Thì ở đây tôi sẽ làm hai cái hệ tọa độ là G54 và G55. Thì ở đây tôi đặt gộp offset G54 là 0 và G55 tôi đặt là 1. Đấy. Rồi bây giờ vào lập trình gia công ra, đúng không ạ? Đấy. Thì đây tôi tạo một cái graph new toolbar này. Đấy. Tôi copy hiện này, đúng không? Tôi đặt tên G55 này. Đó, ok. Rồi. Đầu tiên thì mọi người ở đây mọi người có thể tạo một cái hover, đúng không ạ? Mình sẽ tạo một cái hover ở đây. Ok. Đấy. Đây, tôi tạo bờ lên cho nó nhanh. Ok. On đó. Ok. Ok. Rồi lấy xóa này đi. Rồi có thể kéo dài thằng này ra khoảng chu Eaton, đúng không? Khoảng 3 ly. Đấy. Ok. Sáu ly, kéo dài thì đây là 6 ly. Mình sẽ chọn là con dao 12, mình sẽ có dài ra khoảng bằng bán kính dao, đúng không ạ? Để mình xem đua xem cái R này là bao nhiêu. Rồi, R7, con dao 12 có thể cắt được, đúng không ạ? Rồi. Đấy, mình cũng offset thằng này ra, đúng không? Offset thằng này ra. Offset empty. Rồi, ở đây là 12. Ra 6 ly. Ok. Rồi, đường cũ mình xóa đi. Rồi. Ok. Ở đây mình sẽ gia công cái biến dạng này trước, đúng không ạ? Ở đây mọi người chọn From Outside, tức là chạy gia công dao sẽ cắt từ bên ngoài phôi cắt vào, đúng không ạ? Mình chọn cái chức năng Emerging Region này, mình bắt cái biên dạng cần gia công. Ok. Ok. Đấy, tool tôi chọn dao 12. Đó. Mọi người có thể sử dụng cái fit rate và cái spindle của Mastercam, 100%, tất cả đều 100%, đúng không? Đấy. 100. Vật liệu thì tùy loại vật liệu nhé, mọi người cứ để sau. Đấy. Cắt parameter tôi cho khoảng vào là 5 ly, đúng không ạ? Step over là 25%. Đấy. Tôi để lại lượng dư thành là 5 gem, tôi chạy tinh. Đấy, 3 gem.
Rồi đều lên 15 ly, chắc 6 ly, tiếp lên 3 ly. Tôi ăn từ mặt không, đúng không ạ? Xuống đến deep này, độ sâu -20. Rồi mọi người nhớ này, cái bề mặt đây, bề mặt làm việc này, bề mặt TikTok 55, đúng không? Bề mặt điều chỉnh giá TikTok 55, bộ mặt bề mặt bù trừ là TikTok 55, giá trị của offset là 1, đúng không ạ? Đây là cái bề mặt mà quản lý cái bạt gia công thứ hai của mình, G55. Rồi bấm OK. Đó. OK, tiếp theo cũng là dynamic motion, đúng không ạ? Đây, mọi người có thể cũng vẫn là Pro Mouse. Mình dùng chức năng này mình bắt cái đường bao ngoài này, đúng không? Đây, mình chuyển đây, mình chưa tạo cover nên mình sẽ bắt bằng solid, đúng không? Bỏ đi, dùng chức năng này bắt này. OK. Cái chức năng tiếp theo là chức năng trừ ra một cái biên dạng nào đó này, trừ cái khối này ra, đúng không ạ? OK. Tool, ví dụ mình vẫn chọn con dao 12 xem như thế nào, lắp mình đổi sau. Cách vào không có thay đổi, đúng không ạ? Tôi thay đổi cái deep chiều sâu này, cũng là 12. Rồi bơi lên TikTok 55, đúng không ạ? Một lần on after. OK. Rồi ở đây mọi người thấy là đường dao của mình đang bị lệch, đúng không? Đường dao của mình đang có một chút gì đó gọi là sai. Đấy. Thì ở đây phải điều chỉnh một chút, cắt này, ở đây một này, 2 này, 3. OK. Rồi. Con dao 12 thì nó hơi tua, mọi người nhìn thấy là nó hơi tua, đúng không? Chưa cắt hết chỗ này được. Ở đây mình sẽ vào đổi con dao 6 đi, tool 6 này, đúng không? OK. Đấy. Dao 6, đúng không ạ? Đấy. Thì ở đây mọi người đang thấy là nó có một cái đường cung vòng đi vòng ở này, đúng không ạ? Thực chất thì đi thế này không vấn đề gì, mà nó đi cũng nhanh thôi. Đấy. Nếu mọi người muốn nó không đi vòng qua cái đảo này, cái trụ này, thì mình có thể điều chỉnh một chút cái độ nhấc dao ở đây, đúng không ạ? OK. Đó, thì nó sẽ không đi vòng ở đây nữa, đúng không ạ? Nếu đi vòng cũng chả vấn đề gì, đúng không? Đấy. Cái này nó rất là OK, mình cho nó đỡ nhấc dao. Tiếp theo cũng là cái chức năng này, đúng không? Cũng cái lệnh này thì mình chỉ gia công vẫn là Pro Mouse. Mình sẽ dùng chức năng này bắt cái bình dạng cần gia công. Đó, bắt cái bình dạng này thôi. Mọi người nhớ là biên dạng này thì mình bắt hở nhé, mình gia công ngoài vào, bắt biên dạng hở này. Đấy. Đừng bắt kín. OK. Dao 6 này, đúng không ạ? Rồi không có gì thay đổi, đúng không? Đấy. Xem chiều sâu thôi, hình như vẫn là 20, đúng không? OK. Đó, tiếp tục khu vực này. Khu vực này thì thực ra là mọi người có thể dùng rất nhiều các phương pháp để gia công, ví dụ như là vẫn là Dynamic Mill vẫn gia công được, đúng không ạ? Hoặc là mình sử dụng P-Mill,
Đấy, pmil hoặc blend mil cũng được, đúng không ạ? Đấy, thì tất cả ở đây lệnh nào cũng được, ví dụ mình dùng pmil này. Đấy, thì pmil thì nó cần là 2 đường cơ, đúng không ạ? Đấy, đường cơ, ví dụ mình bắt đường cơ này trước này. Đó, sau mình bắt đường cơ này, hai đường cơ hai bên, đúng không ạ? Rồi ok. Rồi tool mình ở đây mình vẫn chọn rau 6, đúng không? Đấy. Rồi đấy, phóng vào này mình cho là 3 ly. Phóng vào là phóng 3 ly. Rồi tiếp over là 25%. Đấy, cung bua trở về là 10% đường kính dao, đúng không? Đấy, để 0.3. Để đáy thì không. Rồi mọi người có thể kéo dài cái phần đầu vào và đầu ra. Đây, extend entry. Đấy, đầu vào. Đầu ra cũng phải kéo dài, đúng không ạ? 5 ly đi. Đấy. Tiếp cắt không dùng, finish part tinh mình không cần dùng. Đấy, cắt thấu không dùng. Ở đây là tích 15%, đúng không? Sau 15 ly, sau tiếp lên 3 ly, ăn từ 0 xuống trừ 20, đúng không ạ? Rồi blend tốt 54 London on after. Đó. Ok, cái này đầu vào nó hơi xa, đúng không? Đầu vào nó hơi nhiều rồi. Một là mình buông này đi, hai là mình đảo này đi. Nhiều quá, nhiều vừa vừa thôi, miễn sao con dao nó xuống bên ngoài phôi là ok, đúng không? Đấy, nếu nhiều quá thì nó sẽ chạy không, mất thời gian thôi. Ok. Rồi tiếp theo đây còn bi dạng hốc này nữa, đúng không? Bi dạng hốc cũng là lệnh dynamic mill, đúng không? Thì chắc chắn là bi dạng hốc ở đây mình phải để là stay inside rồi, đúng không? Đấy, stay inside chức năng này. Bắt kín, đúng không? Ok. Rồi tool chọn dao 12. Dao 12 có vào được cái R này không? Chưa biết cái R là bao nhiêu, dùng dao 12 là tính sau, đúng không? Rồi búa này đi, đây là mình chạy bên dạng trong. 25%. Entry motion đây, pin dạng xuống dao là loại helix radius, nghĩa là bán kính của đường helix. Số nóc xuống á. Clear lên nữa, ví dụ mình để 1.5 ly thôi. Tức là tính từ mặt không, tính từ cái điểm mà xuống đến mặt không, điểm bắt đầu cắt xuống đến mặt không là 1.5 ly, đúng không? Cái góc của cái đường helix này là 2. Rồi ăn từ 0 xuống trừ 2 20, ok. Rồi ok, đấy nó sẽ nóc xuống là mình đợi đây, mình đua xem cái R này bao nhiêu, chạy dao 12 có được không. Rồi ok, được, đúng không ạ? Rồi ở đây mình sẽ đi gia công. Đây mọi người để ý nhá, mình nhắc lại một lần nữa này, G54 thì mọi người thấy của offset giá trị của offset là 0 này. Khi mọi người mở bất kỳ lên, bật lên cái play này của offset là 0. Với mình đang quản lý theo là top G54, bề mặt top G54, top G54, top G54, đúng không ạ? Đấy. Ở bên này đấy. Thế còn ở G55 là bên này thì mọi người thấy là mọi người cũng mở một cái bất kỳ ra. Đó, thì đây của offset là 1 này, giá trị của offset là 1 này. Đó, bởi vì mình là lập trình cho công theo bề mặt là top G55, top G55, top G55, giá trị của offset là 1, đúng không ạ? Rồi ok. Rồi mình sẽ đi mô phỏng thử, đúng không ạ? Rồi vào Machine, cài đặt máy này, Machine Simulation. Rồi ok, 150 giảm 150. From level cũng chẳng biết level là bao nhiêu. 103, đúng không? Ok. Thích chưa? Đấy, những cắt này, đúng không?
Ok, đây mọi người sẽ nhìn thấy được là mình đang gia công hai cuộc offset G54 và G55, đúng không ạ? Đấy. Đây mình ok. Còn cái chạy pin dạng chạy tinh thành á, tinh thành này, ngoài trong thì mọi người có thể dùng quần tua để mọi người chỉnh gia công tinh nhé. Mọi người có thể dùng quần tua 2D thôi ha, quần tua 2D thôi, mình chạy tinh lại thành. Ok. Đó. Đó. Mọi người thấy được là đây là cái đó, gia công xong cái gục offset G54 và gục offset G55, đúng không ạ? Đấy. Đấy. Ok. Rồi mình sẽ đi xuất chương trình này, đúng không ạ? Chương trình, đúng không? Đây, để tới xuất chương trình tôi sẽ lấy đại diện thôi, bởi vì tất cả những này tôi còn thấy thuộc gục G54, đúng không ạ? Offset 0. Tất cả cái này tôi còn lấy theo G55 và offset 1, đúng không ạ? Tôi sẽ lấy đại diện. Mọi người có thể xuất chương trình cả nhé, mọi người xuất cả không vấn đề gì hết, mình sẽ lấy đại diện thôi. Đây, đại diện một cái ngắn ngắn xuất cho nó nhanh, đúng không? Trường hợp này cũng vậy, mình sẽ lấy đại diện một cái đó. Rồi xuất chương trình này, post G1, đúng không? Ok. Nó hỏi là có xuất cả hay không, đúng không? Mình không, đúng không? Lưu desktop chẳng hạn, dynamic nc, do nc này. Rồi mọi người để ý nhá, đây mình cái đầu tiên là G54 này, G54 chính là cái lệnh số 10 đây, đúng không ạ? Lệnh số 10 đây, G54 đây, G54. Rồi mình next này, G54 cùng con dao này, đúng không? Mình đi view home file, đây là G54 rồi, đúng không? G55 này, G55. Đó, ở đây mọi người thấy là G55. Vì sao ở đây là như thế này luôn, bởi vì là cả hai cái lệnh này và lệnh này mình dùng chung một con dao 6, dùng chung một con dao 6. Đây là G55 là mọi người thấy này, đây chính là cái lệnh số 14 này, G55, đúng không ạ? Mình có thể xuất khác con dao đi. Đây. Đó, một cái dao 12 và một cái dao 6, tìm cho nó dễ, đúng không? Đó.
Rồi, reflex này. Rồi mọi người nhí nhá, T1 đâu 12 đúng không? Do 12 này. Dao thứ hai là T6 này. Đấy, mình chỉ cần next cho nó tìm được con dao cho mình. Đó, đây dao 2 là G55, mọi người thấy chưa? Đây là G55 này. Đó. Rồi, 4. Ok. Rồi, ok mọi người, hy vọng là mọi người xem video xong mọi người có thể làm được, có thể áp dụng được vào lập trình cho những cái chi tiết của mình. Và cái chạy Dynamic Motion này là một cái chức năng chạy, một module chạy rất là hay của Mastercam, vừa tăng tuổi thọ giao cắt và vừa tối ưu cái thời gian gia công, tối ưu thời gian gia công cell xếp time lên đến 60 đến 70% so với gia công tradition. Ok mọi người, xin chào mọi người nhé. Mọi người nhớ subscribe kênh để nhận những video tiếp theo nhé.